em tô màu mắt của em màu xanh, môi tròn son màu đỏ, em không cần bước mà lăn vòng quay. Trong một căn phòng nhỏ nét vẫn từ sáng đến tối, em thiếu đi ánh sáng mặt trời. Ăn trưa rồi xong ăn tối, anh shipper cũng đã quen mặt rồi.